chấm hít vào, thở ra, hít sâu, thở ra, hít vào, thở ra, chắp tay. Bạn là chanting Om. Hít vào, hít vào, last time. Hít vào, hít sâu, thở ra, hít vào, thở ra, xuất hành, bersama, xuất hành, bersama, bersako, massage vai, tay, lưng, đôi, gối, chân. Chắp tay Namaste, xin chào. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay lướt gặp mỏ vai. Thẳng hai tay sau, nhấc lên, thở ra vai xuống ăn cầm xuống. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay lướt gặp mỏ vai. Thẳng hai tay sau, nhấc lên, thẳng lưng vai xuống ăn cầm xuống. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay. Tay chạy sang bên phải, đi bộ vai chạy xuống, thẳng tay phải lên cao, and mất đi. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay lướt gặp mỏ vai. Tay phải sang bên trái, đi bộ vai phải xuống, thẳng tay chạy lên cao, and mất đi. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay lướt gặp mỏ vai. Thẳng hai tay sau, nhấc lên, mỏ vai, thở ra thẳng lưng, nhìn thẳng vai xuống, ăn cầm xuống. Hít sẽ lại 1, 2, 3, and 4.
vào, hai tay lên cao lưng thẳng hai tay. Tay chạy sang bên phải đi bộ quay chạy xuống, thẳng tay phải lên cao and mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao lưng thẳng hai tay. Tay phải sang bên trái đi bộ vai phải xuống, thẳng tay chạy lên cao and mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay, lưng gặp mỏ vai. Gấp tay phải xuống, thẳng tay chạy sang bên phải, mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay. Xa đuôi bên, gấp tay chạy xuống, thẳng tay phải sang bên trái, mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao, thẳng lưng thẳng hai tay. Tay chạy sang bên phải, đi bộ. Tay phải sau lưng nắm đuôi chân trái, vai chạy xuống and mất tỷ lệ. One, two, three, four, five. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay, lưng gặp mỏ vai. Xa tay phải sang bên trái, đi bộ. Vai phải xuống. Again, thẳng tay chạy sau lưng. Again, slowly nắm đuôi chân. Five, and mất tỷ lệ. Sit up. One, two, three, four, and five. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay, lưng gặp mỏ vai and mất tỷ lệ. Stretch your back. Sa gấp tay phải xuống, gấp tay phải kéo tay xuống, thẳng tay chạy sang bên phải, mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao, lưng thẳng hai tay. Gấp tay chạy xuống, thẳng tay phải sang bên trái, mất tỷ lệ. Hít vào, hai tay lên cao, đấm tay, thẳng lưng and xoay lưng vai. 2, 3, 4, 5. New glide reverse. 1, 2, 3, 4, and 5. Hít vào, kiếm thẳng hai tay lên cao, lưng thẳng lưng gặp mỏ vai. Stretch your hip. Again, hai tay sang bên phải, mất tỷ lệ. Hít vào, thở ra đuôi bên. Hít vào, again, gấp tay chạy sau. Again, slowly, tay phải nắm kéo tay chạy. And thở ra bên phải. Hít vào, thẳng hai tay lên cao, gấp tay phải, tay chạy nắm kéo tay phải, and thở ra bên trái xuống. Hít vào, thẳng hai tay lên cao, lưng thẳng mỏ vai, and hai tay sang bên phải, mất tỷ lệ. Hít vào, thở ra đuôi bên and mất tỷ lệ. Em không biết được.
hít vào hai tay lên cao lưng thẳng hai tay thực hiện gấp tay phải xuống thẳng tay chạy sang bên phải hít vào thẳng tay chạy lên cao thở ra hít vào lên thở ra hít vào thở ra hít vào lên thẳng tay chạy lên cao and thở ra sang bên phải xuống and mất đi lên ổn sẽ lại one mất đi lên mất đi lên two 3 and 4 very good hít vào lên mình gặp hai tay lên cao lưng thẳng hai tay thở ra gấp tay chạy xuống thẳng tay phải sang bên trái hít vào thẳng tay phải lên cao only tay phải thở ra gấp tay chạy thẳng tay phải sang bên trái hít vào lên cao thở ra xuống hít vào lên cao and thở ra xuống tay phải sang bên trái mò vai and mất đi lên look up 1 2 3 4 and 5 hít vào hai tay lên cao lưng thẳng hai tay hai tay sang bên phải bàn tay xuống and đi bộ thẳng lúc nên thẳng quay xuống and cầm xuống hít vào hai tay lên cao thở ra hai tay sang bên trái bàn tay xuống and đi bộ hít vào lên gặp hai tay lên cao lưng thẳng hai tay thực hiện thẳng hai tay sang bên phải mất đi lên and hold still at 1 2 3 and 4 hít vào thở ra đôi bên and mất đi lên mất đi lên 2 3 and 4 hít vào lên thẳng hai tay lên cao ghiền gấp tay trái tay phải nắm chặt tay trái hít vào thở ra bên phải xuống and mất đi lên hít vào hai tay lên cao gấp tay phải tay trái nắm chặt tay phải thở ra bên trái mất đi lên hít vào hai tay lên cao lưng thẳng hai tay mò vai từ hai tay sau nhấc lên mò vai and mất đi sau hít vào hai tay lên cao lưng thẳng hai tay thở ra bàn tay xuống quỳ xuống nên thẳng and cầm xuống đi bộ quay xuống cầm xuống thẳng lưng thẳng hai tay 1 2 3 and 4 hít vào hai tay lên cao thẳng lưng thẳng hai tay thẳng hai tay sau lưng bàn tay xuống